Hệ thống thần thoại Việt Nam sáng tạo từ thời kỳ Đông Sơn đã bị vỡ ra từng mảnh do sự nô dịch, đồng hóa suốt thời Bắc thuộc. Cùng với đó là sự giao thoa với nền văn hóa Hán cũng như các tôn giáo lớn bên ngoài. Nội dung đã biến đổi và mất đi cốt lõi ban đầu. Vì vậy không thể hiện đúng được triết lý bản địa của người Việt. Tuy nhiên, thần thoại các dân tộc thiểu số về cơ bản vẫn giữ được cốt lõi tư tưởng ban đầu. Từ những tài liệu nghiên cứu đã chứng tỏ thời kỳ văn hóa Đông Sơn, Việt Nam đã có một hệ thống thần thoại khá hoàn chỉnh. Trong video này, mình sẽ tổng hợp các nội dung, nhân vật và sự kiện nổi bật trong hệ thống thần thoại Việt Nam. Thần thoại Việt Nam có thể chia ra thành 6 nhóm chính sau đây. 1. Về nguồn gốc vũ trụ và các hiện tượng tự nhiên. Thần trụ trời, ông trời, nữ thần mặt trăng, thần mặt trời, thần mưa. 2. Hình thành tự nhiên và muôn loài. 3. Truyền thuyết về họ Hồng Bàng và thời Hùng Vương. 4. Về các anh hùng thời Khuyết Sử, các anh hùng văn hóa, tổ sư các nghề, sơn tinh, thủy tinh, nữ thần nghề mộc, thạch xanh, thánh gióng. 5. Thần thoại còn biến tướng trong Phật thoại, tiên thoại, truyện cổ tích, truyện ngụ ngôn và cả truyện cười. Cóc kiện trời, trừ đồng tử hoặc mang dấu ấn của xã hội nguyên thủy như trầu cau, hòn vọng phu, sao hôm, sao mai. Phần 1. Nguồn gốc vũ trụ và các hiện tượng tự nhiên. Thần thoại Việt Nam giải thích về nguồn gốc vũ trụ trải qua 3 thời kỳ hỗn mang, thời kỳ vũ trụ hình thành còn khiếm khuyết, thời kỳ vũ trụ ổn định và hài hòa. Theo niềm tin của người Việt Nam thời cổ đại sơ khai, thế giới ban đầu là hỗn mang. Hỗn mang là thế giới huyền bí, hỗn độn, xa lạ, trạng thái trước khi vũ trụ bắt đầu hình thành. Sau đó hỗn mang hình thành nên vũ trụ hữu hình là do một vị thần tối cao xuất hiện từ chính trạng thái hỗn mang ấy và thiết lập ra vũ trụ, thần trụ trời. Thuở ấy, chưa có muôn vật và loài người. Trời đất chỉ là một vùng hỗn độn, tối tăm. Bỗng xuất hiện một vị thần khổng lồ, cao lớn vô cùng. Một hôm, thần vươn vai đứng dậy, ngẩng đầu đội trời lên. Thần đào đất, khuôn đá, đắp thành một cái cột vừa to vừa cao để chống trời. Cột đắp lên cao chừng nào thì trời như tấm màn mênh mông được nâng dần lên chừng ấy. Thần một mình hì hục đào, đắp, cột đá cứ cao dần và đẩy vòm trời lên tận mây xanh. Từ đó, trời đất mới phân đôi, đất bằng như cái mâm vuông, trời tròn như cái bát úp. Chỗ trời đất giáp nhau ấy là chân trời. Khi trời đã cao và khô cứng, thần liền phá tan cột đi, lấy đất đá ném tung ra khắp nơi. Mỗi hòn đá văng đi biến thành một hòn đá hay một hòn đảo. Đất tung tóe ra mọi nơi thành gò đống, thành những dải đồi cao. Vì thế mặt đất ngày nay không còn bằng phẳng mà có chỗ lõm, chỗ lồi. Chỗ thần đào sâu để lấy đất đá đắp cột, ngày nay là biển cả mênh mông. Cột trụ trời bây giờ không còn nữa, người ta kể rằng vết tích cột đá ở núi Thạch Môn, vùng Hải Dương, núi ấy còn gọi là Kình Thiên Trụ, tức cột chống trời. Sau khi thần trụ trời chia ra trời đất thì có những thần khác nối tiếp công việc xây dựng nên cõi thế gian này. Các vị thần đó rất nhiều như thần sao, thần sông, thần núi, thần biển và các vị thần khổng lồ khác. Điểm khác biệt của thần thoại Việt Nam so với thần thoại các nước là thần không tạo ra vũ trụ bằng quyền năng hay sự vĩ đại của mình mà phải trải qua quá trình lao động vất vả bền bỉ. Các vị thần tối cao tạo ra vũ trụ có khiếm khuyết, các vị thần khác ở cấp độ thấp hơn sẽ đóng vai trò trợ giúp để làm nên vũ trụ hài hòa, hoàn thiện. Vũ trụ mà thần thoại Việt Nam khắc họa gồm 3 tầng không gian, 4 thế giới. Không gian phía trên có trời là nơi ở của các vị thần, không gian phía dưới có đất, âm phủ. Ở giữa là trần gian, nhân gian và thủy phủ. 3 tầng vũ trụ, 4 thế giới có liên thông nên các thần và người trần có thể đi lại giữa các thế giới. Vũ trụ bao gồm 3 yếu tố cơ bản: trời, đất, người. Trời là một thể bao quanh đất và người, bao gồm khoảng không, mặt trời, mặt trăng, tinh tú, có hình tròn, màu sắc thay đổi. Đất ở dưới trời và xuất hiện cùng với trời, đất nuôi dưỡng muôn loài và là nơi con người sinh sống. Đất dày và tối, dưới đất là thế giới riêng gọi là cõi âm. Dưới cõi âm có ma quỷ, được các thần cai quản và là nơi sống của linh hồn chờ đến ngày xét xử để tái sinh hoặc bị trừng phạt. Trong số các thần nhà trời, thần Sét là một vị hung dữ, mặt mũi nanh ác, quát tháo dữ dội, mình mẩy đen thui, lưng đeo trống, tay cầm một lưỡi búa đá. Thần Sét chuyên thi hành lệnh trời, đã xử công việc ở trần gian theo luật thiên đình. Hành động của thần biểu lộ sự thịnh nộ của trời. Theo lệnh trời, thần Sét xử phạt những người làm tội ác, cũng đánh những ma quỷ, loài vật, cây cỏ tu luyện thành tinh. Thần mưa là thần hình rồng, thường sống hạ giới hút nước biển, nước sông vào bụng, rồi bay lên trời cao phun nước ra làm mưa cho thế gian có nước uống và cày cấy, cây cỏ trên mặt đất được tốt tươi. Thần mưa thường theo lệnh của trời đi phát nước cho các nơi.
Thần mưa có tính hay quên, có vùng cả năm không đến, sinh ra hạn hán, có vùng lại đến luôn làm thành lụt lội. Do đó mà có lần ở hạ giới cóc lên kiện trời, vì thần mưa vắng mặt lâu ngày quá. Công việc phân phối nước khắp mặt đất rất nặng nề, một mình thần mưa có khi không làm hết, nên có lần trời mở một cuộc thi chọn các giống thủy tộc có tài trở nên thành rồng, hút nước phun mưa giúp sức thần mưa. Cuộc thi rồng đó, trời chọn lấy vũ trụ ở cửa Vũ Môn, thuộc Hà Tĩnh ngày nay, do đó mà trong dân gian đã có câu hát về việc cá gáy hóa rồng. Thần gió là một vị thần không đầu, có một cái quạt thần để theo lệnh trời mà làm ra gió hay bão ở thế gian. Thần gió thường hợp sức với thần mưa hoặc thần sét. Cũng như thần sét, thần gió biểu lộ sự tức giận của trời đối với loài người bằng cách gây nên bão táp để trừng phạt. Mỗi lúc đồng bằng đang yên tĩnh, tự nhiên bỗng nổi lên một trận gió xoáy, đó là lúc thần gió đi chơi người, ta gọi là thần cụt đầu. Thần đất trông nom khắp mặt đất, thường hiện dưới hình một cụ già to béo, biết hết mọi việc ở trần gian, cứ đến 7 ngày cuối năm là lên thượng giới để chầu trời, cũng như thần bếp. Trong mấy ngày thần vắng mặt, mặt đất ngừng hoạt động, đến 30 tháng Chạp, thần trở về, muôn vật bừng tỉnh dậy. Cũng trong khoảng đó, người ta không dám động vào đất của thần, phải đợi đến mùng 2 đầu năm sau khi đã lễ động thổ, cúng thần đất, rồi người ta mới lại đào xới đến đất hoặc cày bừa. Thần núi có nhiều tên như ông Tròn Von, ông Cao Cát hoặc là Cao Sơn Đại Vương hay Đức Thượng Ngàn. Cũng như mỗi vùng có một ông thổ địa, mỗi núi cũng có một vị sơn thần. Thần thường hiện hình thành một ông già râu tóc bạc phơ, cai quản mọi cây cối, thú vật thuộc vùng núi non của thần. Có sự tích kể thần biển đội lốt một con rùa khổng lồ ở ngoài khơi Biển Đông, thường chỉ có công việc thửa nước ra và hít nước vào để làm mức thủy triều lên xuống, ngày qua ngày khác. Phần 2. Sự hình thành tự nhiên và muôn loài. Sau khi vũ trụ hình thành, trời là một bậc quyền phép vô song ở trên cao, làm ra tất cả. Trái đất, núi non, sông biển, mưa nắng, trời thấy tất cả, biết hết mọi sự xảy ra ở thế gian. Trời là cha đẻ muôn loài, con người, muôn vật, cỏ cây. Trời cũng có vợ, gọi là bà trời. Mỗi khi hai ông bà giận dỗi nhau là lúc trời vừa mưa vừa nắng. Mỗi lúc trời giận loài người lầm lỗi ở thế gian là giáng xuống thiên tai, bão táp, lụt lội, hạn hán. Giang sơn của trời là từ mặt đất lên đến trời cao, có 9 tầng mây. Mặt trời và mặt trăng là hai chị em, con của trời. Công việc của trời giao phó cho hai cô con gái là hàng ngày phải thay phiên nhau đi xem xét thế gian, nên ngày và đêm cũng luân phiên thay đổi. Sau đó, ông trời bắt đầu tạo ra vạn vật. Tương truyền rằng, ban đầu trời dùng những chất cặn còn sót lại trong trời đất và nặn ra đủ mọi giống vật, từ những con lớn đến những con nhỏ như sâu bọ. Sau đó trời mới gạn lấy chất trong để nặn ra con người. Do đó mà loài người khôn hơn các giống vật. Về công việc nặn ra người, trời giao cho 12 nữ thần khéo tay mà hạ giới vẫn gọi là 12 bà mụ. 12 bà mụ mỗi người là một công việc khác nhau. Bà nặn tay, nặn chân, bà nặn tai, bà nặn mắt, bà nặn cơ quan sinh dục, bà dạy bò, dạy lật, bà dạy nói, dạy cười. Vì có bà mụ đãng trí nên giống người có kẻ á nam á nữ vì thiếu mất sinh thực khí. Khi sáng tạo ra loài người, trời có ý định cho họ sống mãi khỏi phải chết. Hễ đến già rồi thì nằm yên một nơi trong ít lâu, tự nhiên lớp ra ngoài thay đổi, bỏ lốt già đi mà hóa lại trẻ. Một vị thần được phái xuống hạ giới để thi hành việc đó, không ngờ lại gặp nhầm loài rắn trước. Lũ rắn biết được sứ mạng của thần là xuống tuyên án chết cho loài chúng, mới rủ nhau lại hàng vạn con xuống vây lấy sứ nhà trời. Thấy lũ rắn dữ tợn chỉ trực hại mình, thiên sứ đành phải nghe lời chúng. Do đó mà loài rắn được lột xác sống mãi, còn loài người đến khi già phải chết. Khi trời hay tin, giận thiên thần đã làm trái với ý định của mình, mới đẩy xuống hạ giới làm kiếp bọ hung. Sau khi đã tạo ra vạn vật và con người, trời thấy còn có sự thiếu sót của các giống vật, nên sai 3 vị thần xuống hạ giới để bù đắp cho các giống vật nào cơ thể còn chưa được đầy đủ. Các giống vật hay tin đua nhau đến để xin thần nhà trời tu bổ cho các chỗ thiếu sót cần thiết. Một hôm, trời ngự giữa lưng trời, phán hỏi loài người muốn điều gì trước nhất. Tổ tiên chúng ta xin một ngày 2 bữa cơm. Trời bèn hóa phép cứ mỗi ngày có một hạt lúa khổng lồ lăn qua các cửa nhà. Các bà chỉ việc đưa tay ra hứng là có số gạo đủ ăn trong ngày. Có một người đàn bà kia tính tình lười biếng, không nghe lời dặn của trời. Khi hạt lúa lăn đến cửa, không thấy chủ nhà quét dọn tiếp rước mình, bèn quay sang nhà khác. Người chủ nhà tức giận cầm chổi rượt theo, đập một cái thật mạnh, làm cho hạt ngọc vỡ tan từng mảnh. Loài người phải nhịn đói. Trời đã trừng phạt loài người vì không biết quý trọng hạt ngọc từ trời, nên phải tự tìm mảnh gạo vỡ, xới đất, tưới nước, săn sóc cho đến khi trổ bông sinh hạt. Từ đó loài người mới bắt đầu trồng lúa.
Cũng vào lúc sinh ra lúa, trời sai một thiên thần đưa xuống hạ giới một số hạt giống lúa và một số hạt giống cỏ vãi ra khắp mặt đất để nuôi người và vật. Ban đầu thần gieo tất cả giống cỏ ở trong tay trái, cỏ mọc rất nhanh, lan tràn rất mạnh qua đêm, đến nỗi hôm sau, thần chỉ mới gieo hết một số hạt giống lúa ở trong tay phải thì không còn một khoảng đất nào để gieo nữa. Thần đành đem nửa số hạt giống lúa về trời. Do đó mà ở trên mặt đất, cỏ mọc nhiều mà lại rất khỏe, còn lúa thì ít lại mọc rất khó khăn. Nếu không chăm bón làm cỏ thì bị cỏ át mất. Khi biết rõ việc ấy, trời liền nổi giận, đày thần xuống trần hóa làm con trâu, ăn cỏ đời này qua đời khác và phải kéo cày cho loài người trồng lúa. Trời đặt ra một vị thần để trông nom về lúa. Thần lúa là một cụ già râu tóc bạc phơ, thường hay chống gậy đi đó đây. Phần 3. Truyền thuyết về họ Hồng Bàng và thời Hùng Vương. Các chuyện này được ghi đầy đủ trong sách Lĩnh Nam Trích Quái của Trần Thế Pháp. Cháu ba đời Viêm Đế họ Thần Nông, tên là Đế Minh, sau khi sinh ra Đế Nghi, liền đi Nam Tuần đến Ngũ Lĩnh, gặp được tiên nữ Vụ Tiên, sinh ra Lộc Tục. Sau đó phong Lộc Tục làm Kinh Dương Vương, cai trị phương Nam, đặt quốc hiệu là nước Xích Quỷ, còn con cả Đế Nghi phong làm Tự Quân cai trị phương Bắc. Kinh Dương Vương xuống Thủy Phủ, cưới con gái vua Động Đình là Long Nữ, sinh ra Sùng Lãm, tức là Lạc Long Quân. Ở phương Bắc, Đế Nghi chuyển ngôi cho Đế Lai cai trị. Đến lúc thiên hạ thái bình, Đế Lai liền trao quyền cho Sư Vưu để cùng vợ là Âu Cơ đi Nam Tuần. Khi qua nước Xích Quỷ, nên để lại vợ cùng tùy tùng, còn bản thân đi du ngoạn khắp thiên hạ. Lạc Long Quân quay về thấy nàng Âu Cơ ở một mình, dung mạo xinh đẹp, liền đưa về làm vợ. Đế Lai quay về không thấy Âu Cơ, liền bỏ về phương Bắc, truyền ngôi lại cho Đế Du. Sau đó cùng hoàng đế đánh nhau ở Bản Tuyền và tử trận, họ Thần Nông biến mất. Âu Cơ ở với Lạc Long Quân giáp 1 năm, sinh ra một bọc 100 trứng. Trong bọc nở ra 100 trứng, mỗi trứng là một con trai. Nhưng vì hai người khác tộc nên không thể ở được với nhau. Âu Cơ đưa 50 người con lên núi, Lạc Long Quân đưa 50 người con xuống biển. Sau đó suy tôn con trưởng lên làm vua, gọi là Hùng Vương, quốc hiệu Văn Lang. Tướng Văn gọi là Lạc Hầu, tướng Võ gọi là Lạc Tướng. Con trai vua gọi là Quan Lang, con gái gọi là Mị Nương. Quan hữu ti gọi là Bồ Chính. Thần bộc nô lệ gọi là Nô Tỳ, xưng thần là Khôi, đời đời cha truyền con nối. Thay đời truyền cho nhau đều hiệu là Hùng Vương không đổi. Thời vua Hùng có thần thoại về các vị thần và yêu quái, cùng những tục lệ trong thời kỳ này, nổi bật là các câu chuyện dưới đây. Thứ nhất, chuyện ngư tinh. Trong biển Đông Hải có loài ngư tinh, mình dài hơn 50 trượng, có nhiều chân giống như chân rết, biến hóa vô cùng. Linh dị khó dò được, mỗi khi đi đâu thì nổi cơn mưa gió hay ăn thịt người, ai cũng đều sợ hãi. Lạc Long Quân đã lập mưu tiêu diệt, chém được khúc đuôi, lột da treo lên trên núi, nay gọi là Bạch Long Vĩ. Khúc đầu trôi ra ngoài biển, gọi là Cẩu Đầu. Khúc mình trôi vào Man Cầu, gọi là Cẩu Man Cầu. Thứ hai, chuyện Hồ Tinh. Phía tây thành Thăng Long ngày xưa có một ngọn núi đá, dưới núi có một cái hang, có một con hồ ly 9 đuôi sống hơn 1000 năm thành ra yêu quái. Lúc bấy giờ ở dưới chân núi Tản Viên có một vị thần được mọi người phụng thờ gọi là Bạch Y Man. Hồ ly 9 đuôi hóa ra người áo trắng, dụ dỗ được người con trai, con gái nào thì đem về nhốt ở hang đá. Long Quân mới sai quân dâng nước lên đánh phá núi Tiểu Thạch Sơn, đào thành một cái đầm lớn. Chính giữa thành có một cái vực sâu, gọi là Thi Hồ Trạch, nay là Hồ Tây. Rồi lập chùa quán để trấn yểm nữa, gọi là Thiên Niên Quán. Thứ ba, chuyện Mộc Tinh. Thượng cổ có một cây đại thụ tên là Chiên Đàn, thân cây 1000 tầng, cành lá sum xuê, không biết mấy nghìn dặm. Có chim thước làm tổ ở trên cây nên đất chỗ ấy đặt tên là Bạch Hạc. Cây Chiên Đàn trải qua không biết mấy nghìn năm, đến khi khô thì hóa làm yêu tinh, thường ăn người sống, nên mỗi năm phải tế lễ người sống. Dân gian gọi là thần xương cuồng. Cho đến đời Đinh Tiên Hoàng, có pháp sư người Tàu làm phép, thần xương cuồng và tất cả các bộ hạ đều bị giết hết. Từ đó miễn được cái họa dâng người hàng năm, mà sinh hoạt của nhân dân được bảo toàn vậy. Thứ tư, chuyện trầu cau. Từ bấy giờ nước Nam có tục ăn trầu cau là bắt đầu từ đấy vậy. Thứ năm, chuyện Phù Đổng Thiên Vương. Thứ sáu, chuyện bánh chưng bánh dày. Thứ bảy, chuyện dưa hấu. Sau thời Hùng Vương, các câu chuyện thần thoại đã bắt đầu hòa quyện cùng với lịch sử Việt Nam, phát triển qua các triều đại, sinh ra thêm các câu chuyện và các anh hùng thời Khuyết Sử, các anh hùng văn hóa, tổ sư các nghề, sơn tinh, thủy tinh, nữ thần nghề mộc, thạch xanh. Thần thoại còn biến tướng trong Phật thoại, tiên thoại, chuyện cổ tích, chuyện ngụ ngôn và cả chuyện cười. Cóc kiện trời, trừ đồng tử hoặc mang dấu ấn của xã hội nguyên thủy như trầu cau, hòn vọng phu, sao hôm, sao mai. Vì các câu chuyện riêng rẽ không có sự liên kết nên các bạn có thể tham khảo các câu chuyện này ở các video sau của kênh mình nhé.